Chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Giờ, giả sử một trường hợp như này nhé. Tối nay đi làm về, ăn uống xong xuôi, các bạn ngả lưng xuống sofa, cầm điều khiển, bật chiếc tivi lên và bấm vào một bộ phim trên Netflix. Thao tác ấn nút đó chắc chỉ tốn chưa tới 1 giây. Nhưng vấn đề ở chỗ này, ngay tại cái khoảnh khắc các bạn vừa ấn nút play đó, có hàng chục triệu người khác trên thế giới cũng đang làm hành động y hệt. Theo số liệu mới nhất, nền tảng này có hơn 260 triệu tài khoản trả phí, hàng triệu người cùng kéo phim 4K về máy ở cùng một thời điểm. Lượng dữ liệu này lớn đến mức nó chiếm tới 15% tổng băng thông của toàn bộ Internet. Cứ tưởng tượng mạng Internet có bao nhiêu chỗ trống, thì một mình ông Netflix này đã lấy mất 15 phần rồi. Đứng ở góc độ người xem, mình chỉ cần phim chạy trơn tru là xong. Nhưng với những người làm kỹ thuật, đây là một bài toán cực kỳ đau đầu. Làm sao họ có thể truyền một lượng dữ liệu nặng hàng chục gigabyte đi qua những đường cáp quang dưới đáy biển, vắt ngang qua nửa vòng trái đất, rồi đi vừa vặn vào chiếc tivi của các bạn mà không bị giật lag tí nào? Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn đi sâu vào bên trong kiến trúc của Netflix, xem họ đã xử lý chuyện này ra sao nhé. Bắt đầu thôi. Các bạn thấy đấy, lượng người dùng thì đông kinh khủng. Vậy cách dễ nhất để phục vụ họ là gì đây? Cứ xây một cái máy chủ thật to ở bên Mỹ, chứa hết phim ở đấy, ai xem thì kéo về đúng không? Nghe thì hợp lý, nhưng thực tế nó đụng phải một rào cản vật lý không thể vượt qua được. Giả sử TV nhà các bạn đặt ở Việt Nam nhé, còn máy chủ thì nằm ở California. Khoảng cách giữa hai đầu này xương xương cũng 13-14 nghìn cây số. Kéo một đường cáp quang dưới đáy biển thì tín hiệu truyền bằng ánh sáng đúng không? Nhưng ngặt nỗi, ánh sáng chạy trong lõi kính cáp quang chậm hơn khá nhiều so với khi bay ngoài vũ trụ. Đi một vòng qua lại, bèo nhất cũng mất tầm 200 ms. Với lướt web đọc báo thì chả ai để ý đâu, nhưng kéo nguyên một tệp phim 4K nặng mấy chục gigabyte thì lại là chuyện khác. Dữ liệu bắt buộc phải băm nhỏ ra thành hàng triệu mảnh ghép li ti. Trên quãng đường mười mấy ngàn cây số đấy, mấy mảnh ghép này phải chui qua cả tá bộ định tuyến mạng. Đi đường dài, lặn ngụp dưới đại dương, kiểu gì cũng có vài mảnh bị rơi mất dọc đường. Thế là cái tivi nhà các bạn bị thiếu dữ liệu, nó đành phải đứng khựng lại, báo về Mỹ xin gửi bù lại đoạn vừa bị rớt. Và kết quả là cái vòng tròn quay quay gây ức chế nhất mọi thời đại này hiện lên. Đang xem đoạn gay cấn mà cứ chừa tải thì bực mình phải biết. Rõ ràng khoảng cách địa lý là một giới hạn khó nhằn. Cứ bắt một cái máy chủ ở Mỹ gánh luồng video cho cả thế giới thì kiểu gì cũng sập. Nghẽn mạng là cái chắc. Chuyện cái vòng tròn chừa tải lúc nãy mới chỉ là rắc rối bên ngoài thôi. Quay lại năm 2008, bản thân hệ thống bên trong của Netflix từng dính một vố nhớ đời luôn. Chuyện là hồi đấy, nền tảng của họ chưa đồ sộ như bây giờ. Toàn bộ phần mềm được xây dựng theo kiểu nguyên khối, dân kỹ thuật hay gọi là monolith. Các bạn cứ hình dung là từ trang đăng nhập, kho phim cho đến chức năng tính tiền, tất cả đều bị nhồi chung vào một bộ máy chủ khổng lồ và dùng chung đúng một cái kho chứa dữ liệu ở bên dưới. Lúc mới làm thì nhàn, sửa code cũng nhanh, nhưng cách làm này chẳng khác nào bỏ hết trứng vào chung một cái giỏ. Đến tháng 8 năm 2008, một lỗi dữ liệu cực kỳ bé bất ngờ xuất hiện. Do mọi thứ dính chặt vào nhau, cái lỗi này bắt đầu lan rộng ra. Nó kéo theo phần thanh toán bị treo, rồi làm nguyên cái máy chủ sập luôn. Kết quả là toàn bộ dịch vụ ngưng hoạt động trong suốt 3 ngày. Không một ai đăng nhập được, cũng không ai xem được gì. Cú sốc này giúp đội ngũ kỹ sư nhận ra vấn đề chí mạng của hệ thống. Họ gọi nó là điểm hỏng hóc duy nhất hay single point of failure, nghĩa là hỏng một góc thì đi luôn cả hệ thống. Và họ hiểu rằng muốn phục vụ hàng trăm triệu người, bắt buộc phải đập bỏ cái khối kiến trúc này đi để xây lại. Sau cái vụ sập mạng năm 2008 ấy, thì đội ngũ kỹ sư Netflix nhận ra một điều là cứ nhét chung mọi thứ vào một cục thì sớm muộn cũng toang cả hệ thống, bắt buộc phải tách chúng ra. Họ chốt một phương án là xẻ đôi kiến trúc ra làm hai nửa hoàn toàn độc lập. Các bạn cứ hình dung là một bên lo phần não bộ, còn một bên lo phần cơ bắp. Phần não bộ, dân trong nghề hay gọi là control plane, được dọn sạch lên đám mây AWS của Amazon. Chỗ này chuyên xử lý mấy việc tính toán logic như kiểm tra tài khoản, trừ tiền hàng tháng hay phân tích xem các bạn thích xem thể loại gì để gợi ý phim. Còn phần cơ bắp thì sao? Cái này gọi là data plane. Netflix tự tay ráp những cỗ máy lưu trữ phần cứng màu đỏ của riêng họ, đặt tên là Open Connect. Việc của dàn máy này cực kỳ đơn giản thôi. Nó chứa mấy tệp phim 4K nặng trịch và đẩy thẳng vào TV nhà các bạn. Nhờ cho xẻ đôi này,
Giả sử phần đăng nhập trên mail có bị đơ mất vài giây thì dàn máy Open Connect bên dưới vẫn cứ phát phim ầm ầm, việc ai nấy làm. Đây chính là cái nền móng giúp họ phục vụ hàng trăm triệu người cùng lúc mà chả sợ giật lag gì cả. Các bạn cứ hình dung thế này, lúc mình vừa mở cái app Netflix lên, chiếc điện thoại sẽ gửi hàng loạt yêu cầu về máy chủ trên đám mây AWS. Với hơn 260 triệu người dùng, mỗi giây có hàng tỷ yêu cầu đổ về cùng một lúc. Nếu để lượng dữ liệu khổng lồ này đi thẳng vào khu vực trung tâm thì các máy chủ bên trong sẽ không thể nào xử lý xuể hết được. Vì vậy, ngay tại vòng ngoài, Netflix đặt một hệ thống kiểm duyệt. Dân kỹ thuật gọi nó là API Gateway. Ngày trước họ xài Joule, còn bây giờ phần lớn đã chuyển sang dùng Envoy. Hệ thống kiểm duyệt này làm hai việc chính. Đầu tiên là kiểm tra, thấy mấy cái yêu cầu vớ vẩn kiểu rác, spam hay ai đó đang cố tình gửi dữ liệu sai lệch để làm phiền, nó lập tức từ chối và loại bỏ ngay, giữ cho khu vực xử lý bên trong luôn sạch sẽ. Việc thứ hai là sắp xếp. Nếu yêu cầu là thật, nó mới xem xét các bạn đang cần gì. Cần kiểm tra mật khẩu thì đưa sang cụm máy chủ tài khoản, cần tìm phim thì đưa sang cụm máy chủ danh mục. Nhờ có khâu phân loại này, hệ thống bên trong luôn nhận đúng việc và chạy rất mượt mà. Và ngay phía sau lớp cửa đó chính là một thế giới khổng lồ mang tên Microservices. Vừa bước qua khỏi lớp cổng kiểm duyệt Envoy ban nãy, các bạn sẽ đi thẳng vào khu vực trung tâm của Netflix trên đám mây AWS. Ở đây chả có cái máy chủ nguyên khối to đùng nào cả. Thay vào đó, nó là một thế giới của hàng vạn phần mềm nhỏ li ti nằm đan xen nhau. Dân kỹ thuật hay gọi cấu trúc này là microservices hay dịch vụ vi mô. Mỗi một mảng nhỏ chỉ nhận đúng một nhiệm vụ và tự làm việc của mình. Ví dụ nhé, cụm này lo kiểm tra tài khoản lúc các bạn đăng nhập, cụm kia lo tính tiền thuê bao, còn cụm này chuyên theo dõi xem các bạn thích thể loại gì để tự động gợi ý phim. Giữa hàng vạn dịch vụ này là một mạng lưới liên lạc chằng chịt, chớp nháy liên tục. Bọn chúng nói chuyện, trao đổi dữ liệu với nhau cực nhanh để ghép lại thành một cái giao diện mến hoàn chỉnh trên TV nhà các bạn. Cái hay nhất của kiểu làm này là chia nhỏ rủi ro. Giả sử hôm nay, cái dịch vụ chuyên lo việc lưu lịch sử xem phim tự nhiên dở trứng lăn ra lỗi. Thay vì sập toàn bộ web như cái hồi năm 2008, thì bây giờ các bạn vẫn cứ mở ứng dụng lên, chọn phim xem bình thường, chỉ là tạm thời không thấy cái danh sách phim cũ đâu thôi. Chỗ nào hỏng thì hệ thống giới hạn lỗi ngay tại chỗ đó, thợ vào sửa đúng chỗ đấy. Nhưng cụm khác vẫn cứ chạy ầm ầm, chả thèm quan tâm. Khả năng tự sinh tồn này cực kỳ hay. Tuy nhiên, xé ra thành hàng vạn mảnh trôi nổi lung tung trên mây như thế, thì làm sao bọn chúng biết địa chỉ IP của nhau để mà tìm đến nhau? Câu trả lời sẽ nằm ở một tấm bản đồ. Các bạn cứ hình dung thế này nhé. Đưa mọi thứ lên đám mây thì tiện thật, nhưng nó có một cái dở, đó là địa chỉ mạng hay còn gọi là IP của các máy chủ thay đổi liên tục. Cứ vài phút, một máy cũ bị xóa đi, máy mới lại được tạo ra. Nếu làm theo kiểu cũ là điền cố định địa chỉ mạng vào code thì hỏng bét. Hôm nay địa chỉ là số này, ngày mai nó biến thành số khác thì lấy gì mà tìm nhau? Để giải quyết chuyện này, Netflix xài một công cụ có tên là Eureka. Mình cứ hiểu nôm na nó là một cuốn danh bạ tự động đi. Cuốn danh bạ Eureka này được đặt ở ngay giữa trung tâm. Bất cứ phần mềm vi mô nào vừa được bật lên, việc đầu tiên nó làm là báo cáo với Eureka, đại loại như này: tôi là máy đăng nhập, địa chỉ IP của tôi là thế này nhé. Eureka sẽ ghi ngay dòng đó vào sổ. Và để chứng minh là mình vẫn đang chạy, cứ mỗi 30 giây các máy này phải nháy tín hiệu một lần. Nếu qua 90 giây mà Eureka không thấy tín hiệu, nó tự hiểu là máy này bị sập và lập tức gạch tên khỏi danh bạ. Nếu cuốn sổ này, khi máy tính tiền muốn tìm máy danh mục phim, nó chỉ cần hỏi Eureka: cho tôi xin cái IP mới nhất đi. Eureka đưa lại cái IP, thế là hai bên tự kết nối với nhau. Rất nhàn và chả cần ai can thiệp. Mọi thứ kết nối xong xuôi, nhưng thông tin người dùng thì sẽ được cất giữ ở đâu đây nhỉ? Giải quyết xong khâu tìm kiếm nhau, giờ mình bàn đến chỗ cất thông tin. Mấy cái dữ liệu như tài khoản của các bạn hay phim đang xem dở sẽ được để ở đâu? Nếu cứ dồn hết vào một cái máy chủ duy nhất thì lỡ nó sập nguồn là mất trắng luôn. Để tránh chuyện đó, Netflix chia nhỏ kho chứa ra với những thông tin tuyệt đối không được phép mất. Họ dùng một hệ thống tên là Apache Cassandra. Các bạn nhìn cấu trúc của nó này. Các máy chủ được xếp thành một vòng tròn khép kín. Khi các bạn ghi một thông tin mới vào, hệ thống tự động chép ra làm nhiều bản
giải đều cho các máy khác nằm trên vòng tròn. Thế nên, giả sử đêm hôm có một máy tự nhiên bị hỏng hay mất điện mạng, dữ liệu vẫn còn nằm nguyên ở mấy máy bên cạnh, không bao giờ lo mất. Tuy nhiên, do Cassandra lưu trên ổ cứng nên lúc gọi ra sẽ hơi mất thời gian một tí. Trong khi các bạn mở app lên là muốn thấy phim ngay lập tức. Thế là họ mới đắp thêm một lớp thứ hai vào, gọi là EV Cache. EV Cache không xài ổ cứng, nó cất dữ liệu thẳng lên thanh RAM. Những thông tin các bạn hay bấm vào nhất sẽ được đẩy lên đây. Lúc các bạn chạm màn hình, dữ liệu trả về chỉ tốn đúng vài phần nghìn giây, vừa an toàn lại vừa nhanh như chớp. Lưu trữ đã xong rồi, giờ thì làm sao họ biết các bạn thích xem thể loại gì để gợi ý ra màn hình chính đây? Khi mở app lên, các bạn có bao giờ để ý là màn hình của mình chả giống người bên cạnh tí nào không? Phim mình thích xem, nó cứ nằm sờ sờ ngay hàng đầu, chưa kịp gõ tìm kiếm, nó đã bày sẵn ra đấy rồi. Chuyện này hoàn toàn không phải do ngẫu nhiên đâu nhá. Mọi thao tác nhỏ nhất của các bạn trên TV, từ việc lướt qua ngó cái ảnh bìa chừng 3 giây, bấm tua đi tua lại, hay cày phim ở lúc mấy giờ đêm, tất cả đều được thu thập lại. Dân công nghệ dùng một công cụ tên là Apache Kafka để hứng lấy đống dữ liệu này. Nó y hệt một dòng suối chảy liên tục không ngừng ấy. Toàn bộ luồng thói quen này được đổ thẳng vào một hệ thống máy học. Ở trong này, thuật toán bắt đầu chạy để so sánh các bạn với hàng chục triệu người khác có chung sở thích. Nó tính toán sẵn xem tối nay các bạn có khả năng cao sẽ ấn vào cái gì nhất. Kết quả trả về chính là cái giao diện đã được dọn sẵn ra trước mắt. Thậm chí, nó còn đổ luôn cả cái ảnh bìa phim cho vừa mắt các bạn nhất. 260 triệu người dùng là 260 triệu cái màn hình khác biệt hoàn toàn, không ai đụng hàng ai cả. Đến đây là mình đã dạo xong phần não bộ tính toán trên đám mây rồi. Nhưng khoan đã, phim đã chọn xong, nút play chuẩn bị ấn. Vậy thì lấy đâu ra tệp phim gốc chất lượng 4K để phát cho các bạn xem nhỉ? Giờ mình chuyển sang khâu nhào nặn video thôi. Quay lại với câu hỏi lúc nãy, cái bộ phim đấy ở đâu chui ra? Mọi thứ đều có nguồn gốc của nó cả. Khi mấy đạo diễn bên Hollywood quay xong một bộ phim, họ không ném cho Netflix mấy cái tệp nhỏ gọn như các bạn tự quay bằng điện thoại đâu. Họ gửi một cái tệp gốc, dân trong nghề hay gọi là bản master. Bản này thì chất lượng phải nói là nét căng, chưa hề bị ép dung lượng hay chỉnh sửa gì hết. Một bộ phim dài 2 tiếng ở định dạng thô này, nặng tới vài terabyte, tức là hàng ngàn gigabyte ấy. Nó thực sự là một khối dữ liệu khổng lồ. Ngay khi nhận được, Netflix đẩy thẳng cái cục dữ liệu này lên kho lưu trữ đám mây Amazon S3 để cất tạm. Nhưng đến đây thì một rắc rối lớn xuất hiện. Nếu cứ bê nguyên cái tệp master nặng mấy ngàn gigabyte này mà phát qua mạng wifi nhà các bạn, thì chắc chắn thiết bị sẽ đơ luôn từ giây đầu tiên. Đường truyền thông thường làm sao mà gánh nổi một cục dữ liệu to cỡ đấy? Hệ thống sẽ lập tức báo lỗi quá tải mạng, bắt buộc phải có một cách nào đó để thu nhỏ cục dữ liệu này lại. Nhưng hình ảnh lúc xem vẫn phải giữ được độ sắc nét chuẩn 4K. Và thế là một quy trình xử lý khổng lồ chính thức được khởi động. Bước đầu tiên là gì? Mình cùng sang khâu tiếp theo nhé. Để giải quyết vụ này, các kỹ sư Netflix dùng một chiêu rất hay. Các bạn cứ hình dung nhé, thay vì cố nhồi cả một khối khổng lồ vào xử lý cùng một lúc, họ dùng thuật toán để chia nhỏ nó ra. Dân trong nghề gọi thao tác này là chunking. Cụ thể là bộ phim dài 2 tiếng đồng hồ sẽ được hệ thống quét qua toàn bộ chiều dài, sau đó cắt vụn ra thành hàng vạn mảnh ghép li ti. Mỗi mảnh này được căn ke làm sao chứa nội dung kéo dài đúng 3 giây. Thế là từ một khối dữ liệu duy nhất ban đầu, giờ nó biến thành một mảng lưới gồm hàng chục ngàn đoạn video cực ngắn. Việc cắt vụn này hoàn toàn không làm mất đi nội dung phim, mà nó là bước dọn đường bắt buộc để chuẩn bị huy động một lực lượng tính toán khổng lồ ở phía sau. Đã băm nhỏ ra như thế này rồi, thì bước tiếp theo làm gì? Tội gì mà dùng một máy, mình chia đều việc ra cho đám mây làm thôi. Hàng vạn mảnh này chuẩn bị được đưa lên thớt rồi đấy. Các bạn nhìn đống mảnh ghép lúc nãy nhé, đã chia nhỏ ra thành từng mảng 3 giây rồi. Bây giờ, thay vì bắt một cái máy tính cày cuốc ngày đêm, Netflix gọi thẳng lên đám mây của Amazon, cho tôi thuê 100.000 cái máy ảo ngay lập tức đi. Thế là trên mây, một đội quân máy ảo khổng lồ được bật lên. Mỗi một cái máy sẽ nhảy vào, lắp đúng một mảnh ghép 3 giây kia để xử lý. Bọn chúng làm việc cùng một lúc song song với nhau. Cái đoạn này các bạn hay gọi là render hay ép dung lượng phim đấy. Xong việc một phát, đám máy ảo này lập tức bị tắt đi luôn để đỡ tốn tiền thuê. Nhờ cái kiểu lấy số lượng đè thời gian này, một bộ phim master nặng hàng ngàn gigabyte nghĩa ra phải nén mất vài tuần lễ,
giờ gộp lại chỉ tốn đâu đó chừng vài 3 tiếng đồng hồ là xong xuôi gọn gàng. Dung lượng phim đã được nén cho nhẹ rồi, nhưng mà khoan, ép nhỏ xuống thì hình ảnh có bị mờ đi không? Nhỡ lúc các bạn xem trúng đoạn tối thui thì sao? Chỗ này hệ thống lại phải dùng đến một con AI tự động chấm điểm hình ảnh đấy. Các bạn để ý nhé, ép dung lượng nhỏ xuống thì nhẹ máy, tốn ít mạng thật đấy. Nhưng cái giá phải trả là hình ảnh rất dễ bị mờ tịt hay vỡ hạt lòi ra, nhất là mấy cái đoạn quay ban đêm tối thui ấy. Thế làm sao để máy tính tự biết nén cỡ nào là vừa đẹp? Chỗ này Netflix xài một con AI có tên là VMAF. Các bạn cứ hiểu nó giống như một đôi mắt nhân tạo, được dạy cách nhìn và cảm nhận hình ảnh y hệt như mắt người thật vậy. Cách nó làm việc như này. Đôi mắt này sẽ soi từng đoạn phim ngắn vừa được nén xong. Nếu nó quét qua một cảnh tĩnh, ít chi tiết kiểu hai người đứng nói chuyện, nó sẽ cho phép hệ thống ép dung lượng cực mạnh, bởi vì mắt mình có cố nhìn cũng chả thấy được sự khác biệt. Nhưng bù lại, lúc gặp mấy cảnh rượt đuổi tốc độ cao, khung hình chớp nhoáng liên tục, đôi mắt AI này lập tức báo hiệu, xả hết cỡ băng thông ra, tuyệt đối không được nén chặt để giữ cho hình nét căng. Nhờ cái trò tự động chấm điểm và điều chỉnh này, tệp phim vừa nhẹ đi rất nhiều mà mắt mình xem vẫn thấy chân thực, không bị dỗ hạt tí nào. Khâu xóa lỗi đã xong, giờ chuyển sang trò đóng gói đa phiên bản thôi nào. Các bạn để ý nhé, hình ảnh chấm điểm xong rồi, dung lượng nén xong xuôi hết rồi. Nhưng đời đâu như mơ, không phải người xem nào mạng cũng khỏe giống nhau đâu. Người thì ngồi nhà xài cáp quang chạy vù vù, người thì lại cầm điện thoại ra quán cà phê xài sóng 4G chập chờn. Nếu hệ thống cứ cố nhét cái tệp 4K to đùng vào chiếc điện thoại đang yếu sóng, kiểu gì cái vòng tròn chờ tải kia cũng hiện lên. Còn nếu đẩy bản mờ tịt cho cái tivi ở nhà thì xem lại chán quá. Thế là đội ngũ kỹ sư bày ra một trò cực kỳ hay, dân trong nghề gọi là thang mã hóa. Từ một đoạn phim 3 giây lúc nãy, họ đưa qua chuẩn nén video AV1 và tự động nhân bản nó ra thành hàng chục, thậm chí hàng trăm phiên bản khác nhau. Tất cả đống phiên bản này được xếp thành một cái thang, bậc dưới cùng là bản mờ nhất, nhẹ nhất dành cho những lúc rớt mạng, các bậc ở giữa dành cho máy tính bảng, và bậc cao nhất trên đỉnh là bản 4K nét căng dành cho TV cỡ lớn. Nhờ có cái kho dự phòng xếp sẵn thành từng bậc như thế này, lúc các bạn xem, hệ thống cứ tùy theo mạng khỏe hay yếu mà bốc đúng cái bậc thang phù hợp gửi về. Nhờ vậy mà phim cứ chạy trơn tru, không bao giờ bị khựng lại. Đến đây là phim đã ra lò sẵn sàng, chuyển sang khâu đẩy nó về sát vách nhà các bạn thôi. Ok, giờ phim nén xong xuôi hết rồi, đủ các loại kích cỡ để sẵn trong kho. Bây giờ làm sao để đưa đống phim này đến tận TV nhà các bạn đây? Bình thường, các trang web hay dùng một dịch vụ gọi là CDN. Các bạn cứ hiểu nôm na nó là một mạng lưới máy chủ đi thuê của bên thứ ba, làm nhiệm vụ chứa và trả dữ liệu hộ mình. Nhưng đội ngũ Netflix nhìn vào giải pháp này và lắc đầu ngay. Lý do là vì mấy cái mạng lưới đi thuê kia vốn được thiết kế để chứa những thứ nhỏ nhẹ như là hình ảnh, chữ viết hoặc phục vụ lướt web đọc báo thông thường. Còn một bộ phim 4K thì lại là một luồng dữ liệu khổng lồ chạy liên tục không ngừng nghỉ. Nếu đem gửi nhờ qua mạng lưới trung trạ kia, tiền cước mạng hàng tháng sẽ đội lên một con số trên trời ngay. Hơn nữa, máy móc của họ mà gánh mớ phim nặng trịch này thì kiểu gì cũng bị đơ và sập nguồn ngay. Đứng trước cái rào cản này, Netflix cứ định chơi lớn, không đi thuê mướn gì hết, tự tay thiết kế và tự lắp ráp luôn hệ thống máy chủ của riêng mình. Bước đi này chính thức khai sinh ra hệ thống cơ bắp mang tên Open Connect, sinh ra chỉ để làm đúng một việc là phát phim. Các bạn nhìn cái thùng màu đỏ này nhé. Bề ngoài thì y hệt mấy cái máy chủ thông thường, nhưng mở nắp ra, bên trong lại là một cấu trúc hoàn toàn khác. Đội ngũ kỹ sư làm ra cỗ máy này với một mục đích duy nhất, đó là đẩy tệp phim từ ổ cứng ra đường truyền mạng càng nhanh càng tốt. Bên trong nó được cắm kín mít hệ thống ổ cứng NVMe tốc độ cao, chứa được hàng trăm terabyte phim sẵn sàng chờ người xem gọi. Để làm được việc này, phần mềm chạy hệ điều hành FreeBSD kết hợp với Nginx. Họ tự tay viết lại đoạn mã lõi để dữ liệu không thèm đi vòng qua bộ xử lý trung tâm làm gì cho tốn thời gian nữa. Nó đi tuột một mạch từ ổ cứng ra thẳng cổng mạng bên ngoài luôn. Sự kết hợp giữa phần cứng và phần mềm này giúp một chiếc hộp bé tẹo có thể xả băng thông lên tới hàng trăm gigabit mỗi giây. Một mình nó vánh cả vạn chiếc TV xem phim 4K cùng lúc mà máy vẫn chạy êm ru. Ok, giờ máy móc thì làm xong rồi, chạy ngon lành rồi. Nhưng đem cái tủ đỏ này đi giấu ở đâu thì mới là nước đi ăn tiền nhất của Netflix. Chuyển sang khâu tiếp theo nhé.
Các bạn còn nhớ cái khoảng cách 13.000 cây số ở đoạn đầu video không? Mình nói thật nhá, nếu đặt cái tủ máy đỏ này ở bên Mỹ thì dù nó xịn cỡ nào, tín hiệu bay về đến Việt Nam vẫn bị trễ như thường. Giới hạn vật lý mà, sao mà đỡ được? Thế là Netflix tung ra một nước cờ cực kỳ khôn ngoan. Thay vì cứ giữ khư khư cụm máy chủ ở một chỗ, họ sản xuất hàng ngàn chiếc hộp đỏ này rồi đem tặng miễn phí cho các nhà cung cấp Internet tại từng quốc gia. Ở Việt Nam mình, mấy ông lớn như VNPT, Viettel hay FPT đều nhận được những cái tủ này. Nhận máy về, nhà mạng chỉ cần cắm thẳng cái tủ đỏ vào hạ tầng trung tâm dữ liệu của họ. Khâu này gọi là lồng ghép máy chủ hay ISP Embedding. Các bạn thử nghĩ xem nhé, thay vì nằm tít ở bên kia bán cầu, toàn bộ kho phim 4K này đã yên vị ngay trong lòng thành phố của các bạn. Lúc này, khoảng cách từ kho phim đến người xem bị thu hẹp lại, từ mười mấy ngàn cây số rớt xuống chỉ còn đúng vài cây số, tính từ trạm cáp quang đến chiếc TV. Dữ liệu chạy thẳng một mạch, không lặn mụp qua biển lớn, độ trễ gần như bằng không, mọi thứ nhanh như chớp. Nhưng mà nghĩ lại nhé, một cái tủ bé tẹo thế kia thì làm sao chứa nổi cả một kho phim khổng lồ của Netflix? Hệ thống sẽ chọn bộ phim nào để cất vào đó? Mình cùng đi tìm câu trả lời nhé. Bạn nghĩ cái tủ OCA bé tí tẹo thế kia có nhét vừa cả cái kho phim mấy trăm ngàn bộ của Netflix vào đấy được không? Sự thật là nó chả cần phải chứa hết làm gì cả. Chỗ này mới thấy cái bộ não trên AWS nó khôn cỡ nào. Nó chuyên đi phân tích thói quen để đoán trước xem ngày mai dân tình quanh khu nhà các bạn sẽ hóng bộ phim nào nhất. Kiểu như cuối tuần này có tập mới của phim hành động nào đấy chẳng hạn. Đoán ra rồi, nhưng hệ thống cũng không tải phim ngay giữa ban ngày đâu. Nó kiên nhẫn đợi đến đúng 2 giờ sáng, cái tầm mà mọi người ngủ say hết rồi, đường truyền cáp quang ngoài kia trống trơn chả ai xài. Đúng lúc đấy, đám mây AWS mới âm thầm đẩy mấy tệp phim 4K nặng trịch chạy dọc theo đường cáp quang biển, đổ đầy vào chiếc máy OCA ở trạm địa phương. Mọi thứ diễn ra êm du trong đêm luôn. Thế là chiều hôm sau đi làm về, các bạn mở app lên bấm xem, hình ảnh nó hiện lên ngay tấp lự, bởi vì thực chất là bộ phim đã nằm chờ sẵn ngay đầu ngõ từ đêm hôm qua rồi. Một nước đi giấu giếm cực kỳ khôn khéo. Kho tàng đã chuẩn bị xong rồi, giờ chuyển ra khâu bấm nút xem phim nhé. Chuẩn bị xong xuôi hết rồi, phim đã nằm sẵn ở trạm mạng ngay gần nhà. Giờ quay lại đúng cái khoảnh khắc các bạn ngồi trên sofa và bấm nút play nhé. Lúc này, chiếc TV lập tức gửi một tín hiệu báo cáo lên bộ não AWS trên đám mây. Nhưng các bạn lưu ý nhé, đám mây không trực tiếp gửi bộ phim về đâu. Nhiệm vụ của nó lúc này chỉ là người hướng dẫn. Bằng một kỹ thuật gọi là định tuyến BGP, hệ thống lập tức phóng một đợt sóng quét qua toàn bộ các cụm máy chủ màu đỏ đang đặt quanh khu vực nhà các bạn. Thuật toán bắt đầu đo khoảng cách. Nó tính toán xem từ TV nhà các bạn kết nối đến cái tủ máy nào là ngắn nhất. Đồng thời, nó cũng rà soát xem máy nào đang rảnh, máy nào đang bận xử lý quá nhiều để né ra. Quá trình này diễn ra chớp nhoáng. Chỉ trong vỏn vẹn vài phần nghìn giây, việc quét mạng lưới kết thúc. Hệ thống nhặt ra đúng 3 cỗ máy có tình trạng ổn định nhất. Sau đó, nó đóng gói địa chỉ IP của 3 cái máy này và ném ngược lại cho chiếc TV. Việc của bộ não đến đây là xong rồi. Nhận được danh sách, chiếc TV lập tức móc nối thẳng vào cỗ máy số 1 để lấy dữ liệu. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu cỗ máy này tự nhiên sập nguồn giữa chừng? Cái đó mình tính sau. Giờ thì phim bắt đầu chạy rồi này. Các bạn để ý cái chi tiết này nhé. Đây là cái hay nhất của toàn bộ hệ thống. Lúc chiếc TV chốt được địa chỉ IP và bắt đầu kéo phim về, đoạn dữ liệu này hoàn toàn không bước một chân nào ra ngoài không gian mạng quốc tế. Bình thường, lúc lướt web hay xem phim từ máy chủ nước ngoài, dữ liệu phải đi qua hàng tá các hệ thống mạng chằng chịt. Chỗ mạng quốc tế thì lúc nào cũng đông đúc, lộn xộn, các quang biển thì lại hay đứt, thành ra rất dễ bị đứng hình. Nhưng đằng này, chiếc tủ đỏ OCA đã nằm gọn ngay trong trạm của nhà mạng rồi. Thế nên, cuộn phim 4K nó tuôn một mạch từ trạm viễn thông ở đầu ngõ, đi thẳng vào TV nhà các bạn. Dân trong nghề gọi cái này là Zero Transit, nghĩa là không đi qua mạng trung gian. Làm kiểu này, Netflix không tốn một xu nào tiền cước đường dài, mà các bạn xem phim thì cực kỳ mượt. Các quang ngoài biển có bị cá mập cắn đứt đôi đi chăng nữa, thì TV ở nhà vẫn cứ nét căng, không rớt một khung hình nào hết. Hình ảnh đã tuôn về rồi đấy. Nhưng cục phát wifi nhà các bạn đôi khi cũng dở trứng. Lỡ đang xem mà có người nhà tải tệp nặng, mạng bị sụt thì sao? Cái này hệ thống nó có một chiêu xử lý cực hay, ta cùng tìm hiểu thôi nào. Nếu hệ thống cứ ngoan cố đẩy cái bản 4K to đùng qua đường truyền yếu xìu đó,
chắc chắn cái vòng tròn chờ tải sẽ hiện lên giữa màn hình. Nhưng xem Netflix hiếm khi thấy cảnh đó đúng không? Đó là nhờ một thứ gọi là truyền phát thích ứng. Bí quyết nằm ngay trong cái ứng dụng cài trên điện thoại hay TV của các bạn. Trong lúc chiếu phim, nó liên tục tự đo tốc độ mạng. Hễ thấy vạch sóng tụt xuống, nó lập tức báo về máy chủ. Mạng đang yếu, gửi cho tôi cái bản mờ hơn đi. Các bạn còn nhớ cái kho chứa hàng trăm phiên bản lúc nãy không? Máy chủ lập tức nhặt cái bản nhẹ hơn ném về. Hình ảnh có thể bớt nét đi một tí, nhưng bù lại bộ phim vẫn cứ chạy trơn tru, không bị khựng lại một giây nào. Đến lúc mạng khỏe lại, nó lại tự động chuyển sang kéo bản 4K siêu nét về cho các bạn xem. Mọi chuyện cứ thế lên xuống nhịp nhàng. Nhưng nếu lỡ như cỗ máy chủ đang phát phim kia tự nhiên bốc cháy thì sao? Mạng yếu thì đã có thuật toán tự hạ chất lượng hình ảnh xuống. Nhưng thế thì chưa là gì đâu. Nhỡ đâu cái cỗ máy chứa phim ở trạm địa phương tự nhiên bị đứt cáp điện hay chập cháy ổ cứng thì làm thế nào? Đang xem phim mà máy chủ sập thì chắc chắn là màn hình đen thui rồi. Để xem hệ thống có đủ sức chống đỡ hay không, kỹ sư Netflix bày ra một trò cực kỳ liều lĩnh. Họ viết ra một phần mềm tên là Chaos Monkey. Các bạn hiểu nôm na là một con khỉ thích quậy phá ấy. Con khỉ này được thả vào hệ thống và nó sẽ đi rút phích cắm bừa bãi của bất kỳ chiếc máy chủ nào đang chạy. Đúng vậy đấy. Họ tự tay đánh sập hệ thống của chính mình luôn. Mục đích là để xem cái tivi nhà các bạn phản ứng ra sao khi dòng dữ liệu tự nhiên bị cắt đứt đấy mà. Ngay khoảnh khắc cỗ máy số 1 lăn đùng ra cút, chiếc tivi lập tức phát hiện khung hình phim không hề bị đơ. Tivi tự động lấy danh sách địa chỉ dự phòng lúc nãy và chuyển sang kết nối thẳng với cỗ máy số 2 ở trạm kế bên. Dữ liệu lại tiếp tục chảy về êm du. Thậm chí, người xem trên sofa còn không hề hay biết là cái máy chủ đầu tiên vừa mới bốc cháy. Một thiết kế không bao giờ sụp đổ, thực sự là như thế này đấy. Phim xem xong, chữ chạy lên màn hình. Các bạn tưởng là kết thúc rồi đúng không? Thật ra cỗ máy của Netflix vẫn chưa hề nghỉ ngơi đâu nhé. Trong suốt quá trình các bạn ngồi xem, mọi thao tác từ việc tua qua đoạn chán, bật phụ đề tiếng Việt hay là cày một mạch đến tận sáng, tất cả đều được chiếc TV âm thầm ghi chép lại hết. Đúng thói quen này được đóng gói cẩn thận rồi bay ngược trở lại hệ thống bộ não trên đám mây AWS. Dân kỹ thuật hay gọi cái quá trình này là vòng lặp phản hồi. Về đến nơi, hệ thống máy học lại tiếp tục nhào nặn đống dữ liệu mới này. Càng xem nhiều, nó càng hiểu các bạn thích thứ gì, ghét thứ gì. Nhờ đó mà cái danh sách phim gợi ý ngày mai lại càng gãi đúng chỗ ngứa hơn so với hôm nay. Một vòng tuần hoàn khép kín, cứ thế xoay vòng mãi không dừng. Đến đây, bức tranh về cỗ máy khổng lồ này đã ghép xong những mảnh cuối cùng. Mình cùng nhìn lại toàn cảnh nhé. Các bạn thấy đó, từ lúc bấm chọn phim đến khi nó chạy mượt mà trên màn hình, cả một cỗ máy khổng lồ phía sau phải chuyển động liên tục. Không hề có điều kỳ diệu nào ở đây cả. Tất cả là mồ hôi và chất xám của các kỹ sư. Nhìn lại toàn cảnh xem kìa. Bộ não đám mây AWS lo chuyện thu thập, tính toán và dự đoán. Nhà máy bên cạnh thì miệt mài băm nhỏ, nhào nặn và đóng gói hàng trăm phiên bản phim khác nhau suốt ngày đêm. Còn những chiếc tủ đỏ Open Connect thì âm thầm cắm chốt sát vách nhà các bạn, sẵn sàng xả dữ liệu thẳng vào TV mà không thèm lội qua mạng lưới quốc tế đông đúc. Cái hay nhất của nghề thiết kế hệ thống là gì? Là giấu đi toàn bộ sự phức tạp khổng lồ của hàng ngàn máy chủ, hàng triệu dòng code để thu gọn tất cả lại thành một cái nút play duy nhất nằm trên màn hình. Cảm ơn các bạn đã ngồi đến tận giờ phút này để cùng mình bóc tách kiến trúc của Netflix. Hy vọng câu chuyện hôm nay sẽ mang lại cho các bạn một góc nhìn mới. Nếu thấy hay, các bạn nhớ để lại một lượt đăng ký kênh nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.